Okay, good afternoon and come on to Professor Sun and all the friends in Vietnam. And xin chào, very happy to see all of you. So my name is Yoon, I'm a cardiologist and intensivist. And of course, I manage the cardiac ICU patients. I was asked to talk not just on TTM alone, but evidence review of post-cardiac arrest patients, which I think that does happen quite frequently in many countries. Xin chào, tôi rất vui khi có mặt ở đây ngày hôm nay. Tôi là Professor Chia đến từ Singapore. Tôi là một chuyên gia về tim mạch, đồng thời cũng là một chuyên gia về intensive care. Và hôm nay thì ngoài cái việc chia sẻ về TTM, kiểm soát thân nhiệt ra, thì chúng ta còn chia sẻ rất nhiều vấn đề liên quan đến việc bệnh nhân ngưng tim. Và tôi hy vọng là đây sẽ là cơ hội tốt để chúng ta cùng bàn luận về những vấn đề này mà cái việc ngừng tuần hoàn nó xảy ra rất nhiều ở các quốc gia trên thế giới. Thank you. Okay, so I got no disclosures related to this presentation, so let's proceed. So I think that the OCA incidence in Singapore is on a rising trend. It's up to about 60.4 patients per 100,000 population, and that should be very similar to many countries, including Vietnam. Ở Singapore thì cái tỷ lệ bệnh nhân ngừng tuần hoàn ngoại viện nó tăng theo hàng năm. Mọi người có thể thấy ở đây là số lượng bệnh nhân tăng từ năm 2011 đến 2020 thì đã tăng ở Singapore, và không những ở Singapore mà còn được ghi nhận ở các nước trên thế giới. Thank you. Yeah, so we know that after cardiac arrest, there are a series of interventions that's interconnected that can help to reduce mortality and increase the chance of survival. Và mọi người biết rằng thì sau ngừng tuần hoàn xảy ra thì nó đòi hỏi phải một chuỗi các cái việc mà chúng ta phải phối kết hợp với nhau để đảm bảo cho giảm thiểu cái tỷ lệ tử vong của bệnh nhân ngừng tuần hoàn. Thank you. So the first is on activation of the emergency response. So in Singapore at the moment, what we utilize is a telephone app called My Responder app. So if a patient collapses our hospital and you are trained and you got an app, you can attend the patient. Use the app to call the ambulance services, and once it's verified there's a cardiac arrest, they can inform people around the victim 400 meters to run to you, and also indicate the location of the AEDs. Thì đầu tiên đó là cái việc kích hoạt hệ thống cấp cứu. Ở đây thì chúng tôi sử dụng một cái app gọi là My Responder app. Ở app này thì người dùng có thể kích hoạt cái sự hỗ trợ của những người xung quanh trong vòng bán kính 400 mét và để đến hỗ trợ cho bạn. Thank you. Yeah, the next step is on a high quality CPR that we are familiar with. So similarly in Singapore, our hospital cardiac arrest patients, up to about 60% of patients receive bystander CPR is improving, but of course it can get better. Và việc thứ hai đó là việc cung cấp cái việc CPR có chất lượng tốt, và ở Singapore thì ghi nhận là cái chất lượng của hồi sức tim phổi nó tăng theo hàng năm và đã đạt chất lượng đã đạt đến 50% vào năm 2018. I'm showing this data because it does have implications later on when we try to discuss about the TTM1 and TTM2 trial that's done in Northern European countries. Và họ đã đồng thời là họ đã có những cuộc thảo luận với các quốc gia ở châu Âu trong việc kiểm soát thân nhiệt TTM1 and TTM2. The next link in the chain of survivor is early defibrillation. So currently in Singapore, we have got AED installed in the housing estates. 80% of Singaporeans stay in the government-built public flats. So in lift landing, there are AEDs and also in many commercial places. And our usage of AED at the moment is about up to 10%. Again, it's still work in progress. It can still be improved further. Và đồng thời là ở Singapore thì chính phủ đầu tư đến 50% số lượng các máy khử dung tim tại công cộng, và cái tỷ lệ những người xung quanh có thể sử dụng máy khử dung tim tự động này nó cũng tăng theo hàng năm, và vào đến năm 2019 là tăng lên 10%. Thank you. Of course, the next one is advanced resuscitation. So that starts when the time that the paramedics arrive at the scene.
So for example, this is how our SCDF ambulance looks like. And there's going to be equipment that allow ECG to be transmitted wirelessly to the A&E department. So for example, for this patient, we can see that the ECG show ST segment elevation myocardial infarction, and the emergency physicians in the A&E are prepared, and the cath lab staff is very activated before the patient arrives physically in the hospital. So that will help to cut down the door to balloon time. Mọi người có thể thấy ở đây thì sau khi mà đã khử dung xong thì máy họ có trang bị các xe cứu thương, nó có đủ trang thiết bị như thế này. Ở đây là một bệnh nhân, mọi người có thể thấy là có cái điện tâm đồ ở đây thì có các ST chain, và bệnh nhân này khi mà đã được thực hiện cái điện tâm đồ này xong thì các cái paramedics, có nghĩa là những cái người cấp cứu, tiền cấp cứu, họ sẽ liên hệ với các bệnh viện trước đó để khởi động chuẩn bị cho việc chụp mạch sẽ diễn ra. Thank you. Yeah, so the last part that we are focusing on today is really on post-cardiac arrest care. So we can see that these are some of the Singapore data we have at the moment. We can see that percentage of patients who survive to hospital admission is about 20% of patients, and percentage of patients who survive to hospital discharge is about 7 to 8%. So that shows that there's still a lot of work can be done and a lot of preventable mortality after patients are admitted to the hospital. Mọi người có thể thấy ở đây thì tỷ lệ bệnh nhân sống sót sau ngưng tim ở Singapore thì tỷ lệ này nó có tăng, tuy nhiên thì nó vẫn còn rất nhiều những bệnh nhân tử vong ngay tại viện, ở những bệnh ngưng tim ngay tại viện, và chúng ta cần phải cải thiện cái tỷ lệ này. Yeah, so these data are all very important because it helps us to know where are the areas that we can work on. So I'll just start with a case. So this is a 28-year-old lady. There's no past medical history. At 10:30, she had chest discomfort. Then at 11:20, she collapsed at the workplace. And at 11:43, that's when the ambulance arrived, found to be in PAA, started CPR, given adrenaline, went to ventricular fibrillation and shocked twice. Và tôi muốn chia sẻ một ca lâm sàng này là ở bệnh nhân 28 tuổi, tiền sử lâm sàng chưa ghi nhận gì bất thường. Lúc 10 giờ 30 phút thì xuất hiện cơn đau ngực và bệnh nhân ngay lập tức là bị ngã quỵ. Sau đó đến 11 giờ 43 phút thì xe cứu thương đến, thì bệnh nhân đã được hồi sinh tim phổi, dùng adrenaline, sốc tim, khử dung và sốc tim 2 lần. Thank you. Yeah, so the ECG in the ambulance showed there's evidence of ST segment elevation myocardial infarction. And we move on with that. About 12:10 arrived at the hospital in recurrent ventricular fibrillation, given adrenaline and amiodarone boluses. About 12:30, there's still no sustained return of spontaneous circulation. Bệnh nhân trên điện tâm đồ, mọi người có thể nhìn thấy là cái ST chain, và ngay sau đó bệnh nhân đã được vào viện. Bệnh nhân lại xuất hiện trở lại cái dung thất, và bệnh nhân đã được sử dụng adrenaline, aminodarone, và đến 13, tuy nhiên thì đến 12 giờ 30 phút thì chúng ta vẫn chưa đạt được cái sự ổn định, tức là chưa đạt được cái tái lập tuần hoàn ở bệnh nhân này. Thank you. Yeah, so now the blood gas shows that the pH is 6.89 and the base SS is -27. I think that after an hour or plus of cardiopulmonary resuscitation, this blood gas, I'm sure that many people will think that is not compatible with life. Khí máu thì cho thấy là cái pH là 6,89 và cái basal excess là âm 27. Okay. Yeah, so this is now a polling question for all of you. So now at 12:20 in the afternoon, that's after 23 minutes of no flow because there's no bystander CPR. She was in one of the percentage of patients. I remember I said that CPR about 60% got CPR in Singapore. She's part of the 40% with no bystander CPR, and the CPR itself is now 47 minutes. So number one option, continue resuscitation, go to the cath lab because we did see the ECG in the ambulance showing ST elevation, only if the sustained ROSC, or go to the cath lab on a mechanical CPR device, or call for ECMO if it's easily available in your hospital and do eCPR to the cath lab
or stop CPR. Because it's 28-year-old lady, even if she survives, she's likely to be severely incapacitated with a poor quality of life. Ở đây thì có 4 trường hợp có thể cân nhắc ở bệnh nhân này. Thì đầu tiên thì có thể tiếp tục hồi sức ở bệnh nhân và sau đó chuyển bệnh nhân đến phòng cath lab. Và tất nhiên là chỉ sau khi mà đã tái lập được tuần hoàn của bệnh nhân. Thứ hai là chuyển thẳng bệnh nhân đến phòng cath lab và có sử dụng thiết bị CPR, và cuối cùng thứ ba là sẽ sử dụng ECMO cho bệnh nhân này. Tiếp sau đó là ví dụ như CPR và sau đó chuyển đến phòng cath lab, và cuối cùng là dừng CPR. Cho dù là bệnh nhân có hồi phục trở lại thì bệnh nhân cũng sẽ gặp rất nhiều vấn đề. Cái đầu ra điều trị của bệnh nhân rất là kém. So may I know who will choose number 1? Anyone? Option 1? Bây giờ mọi người có thể đưa ra các lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên, ai đồng ý với lựa chọn đầu tiên ạ? I think all the options are correct, right? Well, Professor Sun is all correct. It's just about a judgment call. Professor cho rằng là tất cả các option ở đây thì đều có cái đúng của nó. Option 1 ai chọn không ạ? Everyone is very shy to answer. Okay, so what will you do? Depends. Okay. Yeah. Yes. For this case, I think if after we stabilize patient, we need to evaluate patient, how is patient inotrope and facial pressure at the time, and we have to check the focus and to see how well we have function. At that time, if we have function is low, and with the high dose of facial pressure, and if the watery, we may perform an abnormal patient to stabilize the dynamic and then we can transfer patient to the cath lab. If another hand, if the patient have not a really low heart function, we may instantly transfer patient to the cath lab to perform. Thank you very much for your explanation and answer. I really think that is a very challenging scenario, and it happened not infrequently actually in many A&Es, I believe. You done CPR ongoing at the moment, there's still no pulse back. Do you abort the attempt or you continue CPR and hope that the heart will recover? The only slight issue is that if it's occluded coronary artery and we don't open up the blocked vessel, it's quite unlikely that CPR alone will get lost. So that's the challenge. Ở bệnh nhân này thì có cả chúng ta phải cân nhắc đến cái việc là ở động mạch vành, tác động mạch vành, do vậy mà chúng ta CPR không thì có thể là không đủ để đảm bảo tình trạng của bệnh nhân. Okay. So anyway, for us, we have a discussion between emergency physicians, the cardiologists, and the intensivists all together believe that this is a young lady at 28-year-old, and we try our best to go to the cath lab while on a mechanical CPR device and see if we can open up any blocked coronary artery. Ở bệnh nhân này thì là bệnh nhân một nữ 28 tuổi, do vậy chúng ta phải cố gắng hết sức để có thể cứu được bệnh nhân, và bệnh nhân được chuyển đến phòng cath lab và chúng ta cố gắng tái thông động mạch vành cho bệnh nhân. Okay, and in the cath lab we can see that there's actually a spontaneous dissection of the left main coronary artery, and that resulted in the ST segment elevation myocardial infarction. Chúng ta nhìn hình ảnh trên đây thì chúng ta có thể thấy là bệnh nhân có tình trạng là bóc tách thôn chính của động mạch vành bên trái tự phát, và nó là nguyên nhân gây ra cái tình trạng của bệnh nhân. And we proceeded on to a PCI while on a thumper machine. It's really not easy, but my interventional colleagues managed to do the PCI for this patient while on a thumper device. Bệnh nhân này thì các cái đồng nghiệp của tôi thì đã cố gắng tái thông động mạch vành của bệnh nhân bằng sử dụng cái stent có phù thuốc. Yeah, the one that's moving is a thumper that I'm sure we have seen before. And after we've done a PCI, we can see that the blood flow was restored nicely from the left main down to the LAD.
Sau khi tái thông xong thì mọi người thấy đấy là cái tưới máu của động mạch vành bên trái đã tốt hơn rất là nhiều. Yeah, and patient have a ROSC after that, shortly after PCR was performed. But to consider that it's after 23 minutes of no flow and 89 minutes of low flow. So if you consider the total downtime for this patient is 112 minutes. Sorry, can you speak again the last sentence? No problem. I'm just trying to say that this total downtime of 112 minutes. Tổng cộng thời gian downtime là 112 phút ở bệnh nhân này. Yeah. So I think that the question always is that we do CPR, we do PCI, there's a ROS, return of spontaneous circulation. What do we do next? Is that the end of the day? Have we done everything we could have done? It's always what I always tell my friends and my colleagues that getting ROS is not the end point. Getting ROS is not the end point. It's not even the beginning of the end. At best, it's the end of the beginning of the treatment process. Vậy thì sau khi đã CPR ở bệnh nhân, đã tái thông huyết khối ở bệnh nhân, tái thông động mạch vành ở bệnh nhân, thì đó có phải là điểm kết thúc để điều trị bệnh nhân này hay không, hay mới chỉ là sự khởi đầu của việc điều trị ở bệnh nhân này? Okay, so after return of spontaneous circulation, there are a series of organ dysfunction that we together call the post-cardiac arrest syndrome or PCAS, and that include a brain injury, myocardial dysfunction, ischemic reperfusion syndrome, and lastly, persistence of the precipitating pathological process. Chúng ta đã biết đến cái hội chứng sau ngưng tim ở bệnh nhân, bao gồm có là tổn thương não, giảm chức năng cơ tim, giảm tưới máu, và đồng thời là nó là thúc đẩy một số bệnh lý. Yeah, I really can't emphasize more that for this 28-year-old lady, our aim is not to get ROSC. Our aim is for her to go home to the company of her loved ones. So getting ROSC is not the end point, and there are a lot of things we need to do in the ICU after that. So this is a simple picture of what happened in my cardiac ICU on quite a daily basis. We can see there's multiple monitoring devices and multiple treatment devices in one patient after cardiac arrest. Bệnh nhân này mới 28 tuổi và cái mục tiêu của chúng ta là bệnh nhân có thể trở về nhà với những người thân yêu, và vậy đạt được ROSC đã là mục tiêu chính của chúng ta hay chưa? Thì ở đây thì mọi người có thể thấy là tất những cái thiết bị mà chúng tôi đã sử dụng ở trên bệnh nhân này sau ngưng tim. Okay, so I think that there are many guidelines out there, for example, from the American Heart Association, from the European Resuscitation Council, from China, from Japan, from Korea, and Singapore. We also updated our national recommendations in 2021. So I'm sure that in Vietnam, there might be some national guidelines that we put in together based on our local considerations, and they'll be very useful for everyone to refer to. Chúng ta có rất nhiều các guideline hướng dẫn ở từ châu Âu đến ở Singapore và ở Việt Nam, thì tôi hy vọng là chúng ta cũng có những guideline để chúng ta thực hành ở những bệnh nhân như thế này. Okay. So again, so what I'll go through in this lecture is really the guidelines that we have put through in Singapore. When I hope that some of this, not all, but some of this may be applicable to our colleagues in Vietnam. And we intentionally use the alphabet A to I in order to facilitate recall of information. Đây là cái guideline mà chúng tôi sử dụng ở Singapore, và chúng tôi nhấn mạnh rằng là việc áp dụng guideline theo bảng chữ cái từ A đến Y và để ở những bệnh nhân này, và tôi khuyến cáo là chúng ta nên theo dõi như thế để không bỏ sót các cái việc theo dõi cho bệnh nhân. Thank you. Okay, so for A is airway. So our recommendation is that if you can consider a ETT with subclotted secretion drainage, because there's an increased incidence of ventilator-associated pneumonia after cardiac arrest. So essentially, there's additional opening above the cuff that allow you to aspirate any secretion and pull above the cuff, and you can dispose that. For example, you can see these are all the secretions above the cuff that may follow microchannels into the chest, causing pneumonia. And data has shown that using subclotted secretion drainage ETT does reduce the incidence of VAP. Ở đây thì tôi
có nhấn mạnh về việc sử dụng các ống đặt nội khí quản, ống dẫn lưu này nó sẽ giúp làm giảm cái tỷ lệ viêm phổi ở những bệnh nhân này. I must first confess that not all my A to I recommendations are based on studies in post-cardiac arrest patients, but they are all very good ICU practices with evidence on. Cái bằng chứng này thì không chỉ ở những bệnh nhân ngưng tim mà là tất cả những bệnh nhân nằm ở ICU thì việc sử dụng này có bằng chứng là làm giảm tỷ lệ viêm phổi. So next question for everyone is that because intubated, there are small amount of loose rusty secretions. The saturation is now 95% on FiO2 100% and a PEEP of 5 cm water. So do you want to up the PEEP higher to 10 cm water or higher, or you want to accept a SpO2 of 95% for now? Với tình trạng bệnh nhân như trên A và B thì các bạn muốn là sẽ tăng cái PEEP cho bệnh nhân hay là chấp nhận cái tình trạng SpO2 của bệnh nhân 95% tại thời điểm đó? Thì đây là câu hỏi mà mọi người có thể lựa chọn. You can help me to poll the audience. Với bệnh nhân có tình trạng A và B như vậy thì mọi người có luôn đưa ra lựa chọn 1 và 2. Thì 1 là sẽ tăng cái áp lực tăng PEEP cho bệnh nhân và 2 là sẽ chấp nhận cái SpO2 của bệnh nhân ở 95% tại thời điểm đó. There's no right or wrong answer. It's just what you practice in day to day in your ICU. In other words, what saturation target you aim for, and FiO2 is 100%. If you want a higher set target, you have to up the PEEP. And are there issues with PEEP after cardiac arrest? Okay, I think in the interest of time, we'll move on and have them answer. Okay, anyway, remember hypoxemia increases the risk of further cardiac arrest and causing secondary brain injury. Hypoxemia, on the other hand, defined by different studies, usually as more than 300 millimeters mercury, also increase oxidative stress and increasing small harm. Therefore, the target saturation recommended is 94 to 98% in most of the guidelines. Đây mọi người có nhìn thấy ở đây thì có tình trạng hạ oxy PaO2 nhỏ hơn 60% thì nó sẽ có nhiều nguy cơ cho việc ngừng tuần hoàn trở lại hoặc là những nguy cơ cho việc cái tổn thương mạch não thứ phát. Thứ hai nữa là nếu trường hợp mà PaO2 quá cao thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là ngộ độc khí oxy hoặc là nó làm tăng nặng lên cái tình trạng tổn thương của hệ thần kinh. Do vậy mà trong các guideline thì người ta khuyến cáo là cái target, cái mục tiêu của SpO2 từ 94 đến 98%. Yeah, so I think that I can accept the saturation for now. But one key thing I want to just highlight is about increasing the PEEP in a patient after cardiac arrest. I think that some of the intensivists here work in the neuro ICU, and you'll be aware that after TBI, you're very concerned about not having a higher PEEP. So our patient after cardiac arrest can be similar to a TBI patient or stroke patient, because if you increase a high PEEP, you increase intrathoracic pressure, you may reduce cerebral venous return, increasing cerebral blood volume, and therefore intracranial pressure. So be very careful in using high PEEP after cardiac arrest. Ở bệnh nhân cardiac arrest, bệnh nhân ngưng tim thì cái việc khi mà nếu mà nó cũng giống như bệnh nhân mà đột quỵ, có đột quỵ thì khi mà mình làm tăng cái PEEP lên thì nó sẽ làm tăng cái dòng máu trở về tim và dẫn đến là cái tổn thương nó có thể dẫn đến nặng hơn, và do vậy mà chúng ta tránh cái việc là tăng cái PEEP lên quá cao, nó sẽ làm tăng cái áp lực nội sọ và nó sẽ dẫn đến cái bad outcome của bệnh nhân. Okay, next will be in terms of your blood gas again. So currently the PaCO2 is 55 mmHg. So do you want to up the tidal volume to bring down the CO2? You want to up the respiratory rate to aim for normal pH? Or you want to allow permissive hypercapnia for this patient? Or you want to have more information to guide your CO2 target? Với trường hợp B, với các thông số như trên pH 7.75, PaCO2 55 như trên thì chúng ta có 4 lựa chọn đây. Có thể tăng cái TV của bệnh nhân lên 400 ml, tăng cái respiratory rate lên 20 lần trên phút để đảm bảo pH của bệnh nhân, cho phép cái mức độ tăng các carbon, các CO2 như vậy, và nó cần, hoặc là chúng ta cần thêm thông tin
để đảm bảo được cái mục tiêu PCO2. Thì có 4 lựa chọn ở đây, mọi người có thể đưa ra lựa chọn của mình ạ. Anyone have any answers or any proposed solutions? Number 2. Okay. So you want to increase the respiratory rate and aim for a pH that's normal. Okay. So which means that CO2 may go much lower. Okay. Okay, so it's true that patient likely have a respiratory acidosis, and you may want to increase the respiratory rate in order to bring down the CO2 and improve the pH. And that's a very good thought. So of course, there's a reason why we purposely discuss CO2 after cardiac arrest. So data has shown that hypocapnia reduces cerebral blood flow by causing cerebral vasoconstriction. Therefore, the CO2 becomes too low is not a good thing. Less than 35 is no good. And data has shown that mild hypercapnia increases cerebral blood flow by cerebral vasodilatation, and that could also be not very good if you have raised intracranial pressure. Trong các guideline thì người ta chỉ ra rằng là cái việc mà hạ căn CO2 quá mức thì nó có thể dẫn đến việc co mạch não và giảm cái tưới máu não. Và người ta khuyến cáo rằng ở CO2 nên ở mức độ vừa thì nó sẽ làm giảm, nó làm tăng cái dòng tưới máu não, và tuy nhiên thì nó có nguy cơ là nó sẽ làm tăng cái áp lực nội sọ của bệnh nhân. Thank you. Yeah. So I think that one of the data that we had recently is a TAME cardiac arrest trial published just this year in the New England Journal of Medicine. I'll go through the next slide. So this study basically studied two PaCO2 targets, either normal capnia, 35 to 45, versus 50 to 55, or what they call mild hypercapnia range, normal capnia versus mild hypercapnia. So unfortunately, it did show that there's no difference in terms of the primary outcome of neurological function at 6 months. So there's no benefit, there's no risk for the whole study. But the reason why this study was performed was because there was an indication earlier on that mild hypercapnia causes cerebral vasodilatation, increased cerebral blood flow, and theoretically speaking, it can improve cerebral saturation in a patient who just have a cardiac arrest and hypoxic ischemic brain injury. Ở đây thì nghiên cứu này được thực hiện để người ta so sánh giữa việc tăng CO2 nhẹ và không tăng CO2 ở những bệnh nhân sau ngừng tuần hoàn, và người ta thấy rằng là nó không có sự khác biệt, không có ý nghĩa thống kê giữa hai nhóm bệnh nhân này. Tại sao người ta lại thực hiện nghiên cứu này? Bởi vì người ta cho rằng là ở những bệnh nhân mà có tăng CO2 thì nó sẽ làm co cái mạch não, vasodilation, yes. Sẽ làm giãn mạch não, và đồng thời là nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là nó giảm áp lực nội sọ ở bệnh nhân, và người ta muốn đặt ra là vậy cái việc đấy nó có tốt hay là không. Do đó mà nghiên cứu này đã được thực hiện để kiểm định vấn đề này. Yeah, and therefore I think that the current explanation and evidence is that we keep normal capnia, 35 to 45 mmHg. There might be a role, we are not sure. There's no adverse events, but I guess that if you are not in severe metabolic acidosis and your pH is not too low, you may want to consider a slightly higher CO2, especially if there's evidence of a cerebral desaturation. And of course, monitoring your ETCO2 continuously will be very important in the ICU. Và guideline người ta khuyến cáo là nên giữ cái PaCO2 ở mức từ 35 đến 45 ml thủy ngân, và đồng thời là cũng có cái vai trò của việc kiểm soát mục tiêu, kiểm soát cái tăng CO2 nhẹ ở bệnh nhân này từ PaCO2 nên là từ 50 đến 55 ml thủy ngân nếu mà bệnh nhân có pH lớn hơn bằng 7,2, và cái guideline này thì người ta thấy rằng là nó không có cái bằng chứng cho việc làm tăng cái áp lực nội sọ ở bệnh nhân. Okay. Yeah, and the rest is very quite standard of care in ICU. For example, lung protective ventilation strategies, low tidal volume to prevent volume trauma,
limiting blood pressure to prevent barrel trauma. Again, I mentioned before, high PEEP may reduce cerebral venous return and increase intracranial pressures. And there's some data that if you give patient neuromuscular blocking agents after cardiac arrest, it may actually improve survival and reduce mortality. And there could be many explanations. Number one, if you are using induced hypothermia in a patient, there will be a lot of shivering. So using neuromuscular blocking agent reduce the shivering and allow you to reach your target temperature much earlier on. Number two is that after you use paralytics, there's less patient ventilator synchrony, which will result in higher intracranial pressure. And thirdly, the neuromuscular blocking agents have some degree of anti-inflammatory effects, which may be helpful in the ischemic reperfusion syndrome patient has after cardiac arrest. Trong cái này thì mọi người có thể thấy ở đây thì để mà đảm bảo cái việc thông khí ở phổi thì chúng ta nên để cái tidal volume ở mức từ 6 đến 8 để giảm cái volume trauma ở bệnh nhân. Thứ hai nữa là cái plateau, cái áp lực plateau nên nhỏ hơn 30 ml thủy ngân. Đồng thời là giữ mức 2 pip. Điều này có thể giúp cho cái việc làm giảm cái tức là có ý nghĩa trong việc làm tăng cái CVB của bệnh nhân và tăng cái áp lực nội sọ ở bệnh nhân, và nên giữ pip ở mức nhỏ hơn 10 cm nữa. Và đồng thời là chúng ta nên trong các guideline, trong các cái nghiên cứu người ta khuyến cáo rằng là chúng ta tiếp tục sử dụng cái NMBA, cái continuous neuro giãn cơ ở bệnh nhân, và nó sẽ làm giảm cái tỷ lệ tử vong của bệnh nhân. Thank you. Yeah, so I think we reached back the same question. I think what we do in my ICU is really that we base our decision in having more information. So what type of information do we look for before we decide on a CO2 target? I'll show in the next slide. First thing is that we do an ultrasound of thickness shift diameter. This is something that we learn from our emergency department colleagues. I know my ED colleagues use that quite commonly in TBI patients as assessment of intracranial pressure. So for example, you can see that it's more than 7 millimeters. It suggests that there's raised intracranial pressure. And based on that, how does it affect my ICU management of patient? I'll aim for higher MAP in order to maintain my cerebral perfusion pressure. I may start osmotherapy to reduce ICP. I will avoid hypercapnia in this patient because ICP already elevated. And I may want to consider hypothermia. Or if this patient is now on day 2, day 3 of TTM, and before rewarming, I also check again the optimal shift diameter. If ICP is high, then obviously I will delay rewarming. Đồng thời là chúng ta phải tiến hành siêu âm tĩnh mạch chủ của bệnh nhân này, và chúng ta nên maintain áp lực tưới máu não của bệnh nhân này, và chúng ta nên giữ cái áp lực tưới máu não như các khuyến cáo A, B, C, D ở đây. Trong trường hợp nếu mà huyết áp động mạch trung bình, kiểm soát huyết áp động mạch trung bình đến cao để đảm bảo cái áp lực tưới máu não, đồng thời là cái làm giảm cái áp lực nội sọ của bệnh nhân, và chúng ta nên tránh cái việc tăng cái CO2 ở bệnh nhân và hạ thân nhiệt ở bệnh nhân này để hoặc là tránh sốt quá cao, hoặc là delay trong cái việc mà làm ấm cơ thể bệnh nhân trở lại. Thank you. And this is a very simple technique that I think that those who are trained in emergency medicine have been doing it on a regular basis. We're just using what you do in emergency department in the ICU. Okay, so we move on. The other equipment I rely on is on cerebral oximetry. Again, this equipment might not be unfamiliar for those who work in operating theaters for patients undergoing neurosurgical interventions. So it's a cerebral oximetry based on near-infrared spectroscopy. You can see that for this patient that we're discussing, the cerebral oximetry readings are quite low, and therefore, how does it affect my management? I want to increase cerebral oxygen delivery, either by increasing cerebral blood flow, or increasing arterial oxygen content, or by reducing the CMRO2. So this gives me information as well that what I should do for this patient. Đây là các thông tin để đánh giá cái tình trạng oxy máu não của bệnh nhân. Trong trường hợp mà có tăng cái DO2 ở não thì chúng ta có thể làm tăng cái máu não của bệnh nhân lên bằng việc tăng cái áp lực động mạch
tăng cái huyết áp trung bình, tăng ICP ở bệnh nhân, có thể tăng PaCO2 và tránh là trường hợp là hạ CO2, có thể tăng CO của bệnh nhân, và đồng thời là chúng ta phải cũng làm tăng cái oxy động mạch của bệnh nhân lên. Đồng thời là chúng ta cũng phải giảm cái CMRO2 ở bệnh nhân. Yeah, thanks. Okay. So for example, for this patient we discussed earlier on, the CO2 was very high. So when down to 45, this is what we see for the cerebral oximetry. When the PaCO2 dropped to 37, we can see a further drop in the cerebral oxygen saturation. So that tells us a warning that we should not allow the PaCO2 to drop further because it's already resulting in cerebral vasoconstriction, resulting reduction in cerebral oxygenation. So I think that having a cerebral oximetry in your cardiac arrest patient in ICU is invaluable. It allows us to know what CO2 target that we should never fall below. Ở bệnh nhân này thì cái PaCO2 ở máu não của bệnh nhân hơi cao. Vậy chúng tôi đã cố gắng kiểm soát. Mục tiêu của chúng tôi là PaCO2 ở 45 mm thủy ngân. Tuy nhiên thì trong trường hợp mà PaCO2 của bệnh nhân rơi xuống quá thấp thì chúng ta phải cố gắng để nâng nó lên, bởi vì là nó sẽ dẫn đến tình trạng co mạch máu não, và điều đó dẫn đến cái outcome của bệnh nhân nó sẽ tệ hơn. Thank you. Yeah, so we go to C on circulation. So again, if ECG show ST segment elevation, the data is that we should go for coronary angiogram because about 60% of patients with no obvious known cardiac cause have an acute coronary etiology for the cardiac arrest, like our patient got ST elevation. Và ở bệnh nhân này thì chúng ta có thể thấy trong cái nghiên cứu này thì chỉ ra rằng có 59 đến 71% những bệnh nhân có ngừng tuần hoàn ngoại viện không có nguyên nhân về tim mạch trước đây, và có một tình trạng là có tác động mạch vành cấp, và cái vấn đề này thì chúng ta cần phải dành nhiều sự chú ý hơn ở những bệnh nhân như thế này. Yeah, so the data is a bit more mixed when there's no ST segment elevation on the ECG. Non-randomized trials shown that we should consider a CAF in patient with no ST elevation on ECG. Although randomized control trials shown that in patient with no ST segment elevation, doing an early coronary angiogram might not make a difference. So we should base on the usual criteria for just pure cardiology patient. NSTEMI, if got chest pain, in shock or recurrent tachyarrhythmias, should still go to the cath lab for a usual cardiology indication. Yeah. Đặc biệt ở những bệnh nhân non-STEMI trên ECG chúng ta không nhìn thấy có ST change thì chúng ta phải consider đến cái việc là có ở bệnh nhân này có CAF hay không, và những bệnh nhân này thì chúng ta cần phải chú ý hơn. Okay. Yeah. And so now the mean arterial pressure of patients 80 on norepinephrine 0.5, vasopressin 1.8, and on balloon pump at the moment 1:1. So are we happy with the current support? Do you want to check further information like flow and maybe start an inotrope? Với những thông tin ở bệnh nhân này như này, ở huyết áp động mạch trung bình là 80 mm thủy ngân, với no đang duy trì 0,5, vasopressin là 1.8 và IAPP là 1/1, thì các lựa chọn sau đây thì mọi người có thể lựa chọn. Một là cái sự giữ nguyên cái tình trạng huyết động của bệnh nhân như này. Thứ hai là có thể đo lại cái tưới máu não của bệnh nhân và có thể sử dụng thêm dopamine. Yeah, anyone? Are you happy with the map of 80 or you want to go higher? You think it's too high? You want to cut down on your norepinephrine? So the question is, what's your target hemodynamic parameters after cardiac arrest? Câu hỏi đây đặt ra là cái target ở bệnh nhân này sau khi ngừng tim nó sẽ là như thế nào? Anyone? What do you aim for in MAP after cardiac arrest? You have a particular number you like, or you aim for 65, or you aim higher? Với tình trạng huyết động như thế này thì mọi người có cái lựa chọn như thế nào? Vẫn giữ nguyên MAP ở 80 mm thủy ngân, hay là chúng ta sẽ cần thay đổi gì huyết động của bệnh nhân này? Yes.
Very good, very good. I like that because I think that you might work in a neurosurgical ICU where our MAP target is based on ICP level to get a CPP. So that's very good because it tells us about this individualized target. So except that most cardiac arrest patients, they don't have an ICP probe put in. So one of the way I mentioned earlier on was the ultrasound optical shift diameter to give you an idea whether ICP is high. If it's high, then you may want a higher MAP, and there could be other considerations like baseline is patient chronically hypertensive. Tôi rất là thích câu trả lời của bạn. Ở bệnh nhân này thì chúng ta nên đánh giá ICP ở bệnh nhân trước, và sau đó thì nếu trường hợp mà ICP của bệnh nhân cao thì chúng ta có thể phải tăng cái MAP của bệnh nhân lên. Okay, so we mentioned about this that after cardiac arrest, there's going to be LV dysfunction as part of the PCAS syndrome. And perfusion depends on pressure, we know that, but flow is sometimes forgotten. Flow is equally important. So I think every patient after cardiac arrest should have an arc line. And because of cardiac arrest, the heart stopped. So I think it's important to have some flow monitoring to monitor the cardiac output to know whether or not the heart is doing good, doing badly. And most often, the day 1, day 2, the myocardial dysfunction will predominate. The heart function is poor. And that's when you may need an inotrope and not just increase your dose of vasopressors. Ở những bệnh nhân, tất cả những bệnh nhân này thì chúng ta nên đặt át-line ở bệnh nhân để theo dõi cái huyết áp động mạch trung bình ở bệnh nhân và cái kiểm soát cái CO của bệnh nhân này, kiểm soát mặt, bởi vì là ở bệnh nhân này thì cái sorry, can you repeat the last sentence? My last sentence is that it's important to monitor the flow because you may have a poor heart function and may require inotrope. Chúng ta rất là quan trọng trong việc phải kiểm soát cái thể tích, cái heart flow của bệnh nhân này để do vậy mà chúng ta cần thiết phải đặt át-line ở bệnh nhân này để kiểm soát những cái yếu tố ở đây. Thank you. Yeah, so I think that having a device that gives you a map is important. We like map. Map is easy. You up your norepinephrine. But what's important, know your CI. We know what's the SVI are equally important. So usually we start norepinephrine as a first line to achieve our MAP target. But it's important for us also that if you up the norepinephrine and the cardiac function drops, then you may want to add a low dose dobutamine. Not too high dose, maybe just a small dose of dobutamine, which may be very important in that regard. Mọi người ở đây thì chúng ta có thể bắt đầu sử dụng noradrenaline ở bệnh nhân này để đạt được cái mục tiêu huyết động của bệnh nhân. Đồng thời là chúng ta có thể sử dụng thêm liều thấp dobutamine từ 3 đến 5 microgram trên kg ở bệnh nhân này. Okay. Yeah, so I think the MAP target should be individualized, consider baseline blood pressure, evidence of risk intracranial pressure as mentioned by the other identity, and any evidence of end organ injury like AKI. In post-cardiac arrest syndrome, cerebral autoregulation is impaired. Therefore, cerebral blood flow depends very much on the CPP. So you may need a higher MAP. And that's because in chronic hypertension, it's shifted to the right-hand side, the autoregulatory curve. Therefore, a drop in your MAP is likely to drop your flow quite fast. Và chúng ta phải điều chỉnh cái MAP này là theo cái tùy từng bệnh nhân để điều chỉnh, và chúng ta phải cân nhắc về các cái yếu tố liên quan đến huyết áp nền, cái bằng chứng của việc tăng áp lực nội sọ hoặc AKI ở bệnh nhân này, và đồng thời là chúng ta cũng phải đánh giá cái CVF ở bệnh nhân này. Thank you. Yeah. So I thought it's important that, as I mentioned before, estimate ICP from the CT brain or from alternate shift diameter. This was we mentioned earlier on. ONSD of more than 5 mm suggests an ICP of more than 20, and therefore, if that happens, you want a higher mean arterial pressure in order to preserve your CPP. Và có những cái cách khác nhau ở đây để chúng ta ước lượng cái ICP ở bệnh nhân từ các cái từ CT scan hoặc là dùng cái siêu âm và dây thần kinh thị, và đồng thời chúng ta nếu trong trường hợp và đồng thời cái mục tiêu cái huyết áp động mạch trung bình ở đây nên là duy trì từ 80 đến 85 mm thủy ngân. Okay. Yeah. So this is data that I'm sure some of us may have read in late last year on a box BP trial. They study about two blood pressure targets in patients after cardiac arrest comparing 63 and 77, the box BP trial. And you can show that that separation is not very well achieved,
But the long and short of it is that a higher MAP target of 77 did not reduce mortality compared to a MAP of 63. But there are some issues with the study. Number one, as I mentioned earlier on, it's important to look at the baseline characteristics of this study in Denmark. There's only 2 centers in Denmark compared to what we have in Southeast Asia. So for example, you can see that there's only 45% of patients who are hypertensive in this study. Hypertensive patients require higher MAP, but it's underrepresented in this study. Furthermore, the bystander CPR rate is 88%. 88% of patients got bystander CPR rate, which means that the brain injury may be much lesser, and the median time of cardiac arrest is only 20 minutes. So again, there may be less injured brain, and therefore higher MAP target might not be very useful. Và ở đây thì người ta đã tiến hành nghiên cứu ở những bệnh nhân ở Đan Mạch, và có thể là những về dịch tễ ở bệnh nhân Đan Mạch có thể khác ở các bệnh nhân ở châu Á. Tuy nhiên thì người ta đã so sánh ở số lượng những bệnh nhân mà có bệnh nhân cao huyết áp ở đây thì có đến 45% bệnh nhân có tăng huyết áp, và những bệnh nhân tăng huyết áp thì đòi hỏi chúng ta phải có dùng MAP nó phải cao hơn. Và đồng thời là cái việc bystander có thể the bystander Bystander CPR rate is very high, about 88%. So therefore, the brain injury is much lesser than what our patients may have. So therefore, even a higher MAP target for them may not be beneficial. Và ở những bệnh nhân này thì cái bystander chỉ chiếm 8,8%. Do vậy mà trong trường hợp này thì có thể là cái target của MAP cao hơn nó sẽ có ý nghĩa hơn ở những cái bệnh nhân mà MAP thấp hơn. Dạ vâng. Dạ. Vâng, thì ở Đan Mạch thì cái tỷ lệ bystander nó đạt được chất lượng nó cũng rất là cao so với các nước ở châu Á, và do vậy mà trong trường hợp mà cái không cần thiết MAP phải quá cao để đạt được cái outcome tốt ở bệnh nhân. Okay, I think it's important for us to measure what the flow is like. So for example, pressure is important, flow is equally important. We know that ICP is elevated based on ultrasound obtaining shift diameter. So aim for higher MAP in order to maintain a CPP. So you can see the MAP is 80 on the balloon pump. Flow is important. We can see that the CO2 gap is 10 and the lactate is more than 10.8. And cerebral oscillometry reading is low. And our CI is only 2.3. So pressure targets may be okay, but flow targets is inadequate for your organ perfusion. Ở đây thì chúng ta có nhìn thấy là cái trường hợp MAP nó cao thì nó sẽ giúp cho cái duy trì cái áp lực nội sọ ở bệnh nhân, và nó có thể tăng cái ICP ở bệnh nhân lên, và cái đồng thời tuy nhiên thì cái tưới máu não của bệnh nhân. Sorry, Professor, just the last sentence. I think that the flow, the cardiac index is low and the cerebral oscillometry is low. So while the pressure targets are okay, the flow is inadequate for the organ perfusion. Và trong trường hợp này thì cái tưới máu não của bệnh nhân đảm bảo thì nó sẽ giúp cho cái việc tưới máu não của các cơ quan nó cũng sẽ được duy trì tốt. Thank you. Yeah, so what we did is very simple. We actually added some dobutamine for this patient. You can see the cerebral oscillometry reading went up from about 48% to about 59%, and our CI also increased from 2.3 liters per minute per square meter to 3.0 liters per minute per square meter. CO2 gap also normalized, and our lactate also came down very nicely. So consider flow as well in your management of patient after cardiac arrest and not just pressure alone. Ở bệnh nhân này thì chúng tôi đã thêm dobutamine ở bệnh nhân này lên, và cái huyết áp cái tưới máu não, cái oxy máu não của bệnh nhân đã được tăng lên như thế này, và nó sẽ đảm bảo hơn cho cái việc tưới máu nữa cho các cơ quan của bệnh nhân. Okay, so I think the rest will be very simple things like sedation is very important. Sedation actually reduces CMRO2.
Sedation reduces shivering during induced hypothermia, allowing you to reach your target temperature much earlier on. But metabolism of sedative and neuromuscular blocking agents are reduced with hypothermia treatment, and therefore you should use a short-acting medications after cardiac arrest in order for you to be able to have more reliable and earlier neurological evaluation. So one of the recommendations is remifentanil and propofol. Ở đây thì chúng ta có thể dùng thêm các thuốc an thần ở bệnh nhân, nó sẽ làm giảm cái tiêu thụ oxy máu não ở bệnh nhân, và đồng thời là nó có thể giảm cái khả năng mà có thể xuất hiện cái hạ thân nhiệt ở bệnh nhân này, và đồng thời là nó sử dụng cái tác dụng ngắn ở bệnh nhân này, cho phép là chúng ta có thể đánh giá được cái chức năng thần kinh của bệnh nhân này, và do đó là chúng tôi sử dụng cái remifentanil ở bệnh nhân này cộng với propofol. Yeah, and I mentioned earlier on that after cardiac arrest, it's very important to monitor the cerebral oxygenation. So this is a near-infrared spectroscopy that's used in operating theater for many years. So it's based on a non-invasive technique to monitor the saturation of brain tissues. And the drop and the trend is very important. So for example, the drop in cerebral oxygen saturation is either because of increase in CMRO2, like seizures or fever, or drop in DO2. And drop in DO2 could be a drop in cerebral perfusion pressure, drop in your cardiac output, or drop in arterial oxygen content, like a CaO2 drop or from hypocapnia. Ở đây thì chúng tôi đã đo cái áp lực cái tuyến máu não của bệnh nhân, và giảm cái tăng cái CMRO2 của bệnh nhân lên và giảm cái DCO2 của bệnh nhân lên, nó sẽ giúp làm giảm cái CPP, giảm CO và giảm CaO2, đồng thời cũng giảm CO2 ở bệnh nhân này. Okay. And so this is what is done in the studies that is shown that's feasible to monitor cerebral oxygen saturation after cardiac arrest. And one study we did myself in my center is that patients who have got a survival chance usually have a higher cerebral oxygen saturation of 60% compared to a non-survival of 50%. So this is what we found in our center. And a higher cerebral oxygen saturation on day one does portend a higher likelihood of survival. So I think it's important for us to monitor cerebral oxygen saturation in for higher level and not ignore this very important and easy to monitor non-invasive technique. Vâng, thì ở trung tâm chúng tôi đã tiến hành nghiên cứu của bệnh nhân này ở tình trạng cái độ bão hòa oxy của máu não cao 59,5% so với cái nhóm mà 49,7%, thì chúng ta thấy rằng cái P của bệnh nhân, P value của bệnh nhân này có ý nghĩa, và từ cái nghiên cứu này mà chúng tôi đã khuyến cáo là chúng ta nên duy trì cái tuyến máu não, cái độ bão hòa của oxy của bệnh nhân ở mức cao, còn ý nghĩa nhiều cho đầu ra của bệnh nhân hơn. Thank you. And this thing is that seizures are actually very common and occur in 1/3 of patients after cardiac arrest because of hypoxic ischemic brain injury. And it's important for us to monitor and treat accordingly because seizure increases your CMRO2 and causes secondary brain injury. So we should consider things like maybe a Keppra or sodium valproate. We tend to avoid sodium phenytoin after cardiac arrest because of the cardiotoxicity. Vâng, chúng ta có thể biết là cái động kinh có thể xảy ra sau cái ngừng tuần hoàn, và do vậy mà chúng tôi đã cân nhắc sử dụng cái levetiracetam và đồng thời hoặc là sodium vasopresate để sử dụng ở những bệnh nhân như này. Okay, so back to the case. So this is actually our patient's EEG. You can see that there's still reactivity, although it's quite suppressed, compared to some other patients that we had over the past few years. You can see that this is our patient. Okay, so it's suppressed by reactivity. The one on top right corner got what we call a periodic epileptiform discharges. Bottom right corner is like asystole on the EEG, and it's actually very bad news. And the one on the bottom left has got convulsions, and that should be treated aggressively. So we can monitor EEG in the ICU ourselves quite easily by using some of these bedside monitors. And we're surprised that a lot of patients after cardiac arrest do have seizures without us realizing. Especially if we are starting neuromuscular blocking agents, I think it's important for us to monitor and exclude any ongoing seizures. Và chúng tôi khuyến cáo rằng là chúng ta nên đo cái điện não, tiến hành đo cái điện não ở những bệnh nhân mà ngưng tim, thì chúng ta sẽ phát hiện là có khá là nhiều các trường hợp mà xảy ra cái động kinh sau cái ngừng tuần hoàn.
Okay. Yeah, so not just during cooling phase, but even rewarming. So for example, for this patient, we can see that during rewarming itself, there's a drop in cerebral oxygen saturation, and our bedside EEG show that there's actually ongoing convulsions and correlated very well with the former EEG. We started giving patient all the treatment, and after which we can see that the seizures were suppressed. So it's very important to monitor for seizures, not just during cooling, but also during rewarming. Because during rewarming, what we will see is that there's going to be lower seizure thresholds. Và việc đo cái sóng não này không chỉ diễn ra ở cái giai đoạn, chúng ta nên duy trì cái việc đo máu não này ngay cả ở giai đoạn mà rewarming, làm ấm trở lại với bệnh nhân này, ở những bệnh nhân này. Okay. So the rest are quite straightforward, like avoiding hyponatremia because they may worsen cerebral edema. And also, we will allow a lower potassium level during hypothermia because of transcellular shift. Because if you try to aggressively replace the potassium, during rewarming, there will be rebound hyperkalemia, and that can be very dangerous. Và đồng thời chúng ta cũng phải kiểm soát điện giải và dịch ở những bệnh nhân này để tránh cái trường hợp mà hạ natri có thể làm tăng cái tình trạng phù não ở bệnh nhân, và đồng thời là cũng sẽ phải làm nó trong cái quá trình giảm thân nhiệt nó sẽ diễn ra cái việc là tăng kali ở bệnh nhân này và nó sẽ gây đầu ra không tốt cho bệnh nhân. Yeah, so we check ABG and electrolysis hourly while on hypothermia therapy itself would be a good idea. And we try to avoid hypertonic solutions like dextrose 5% because potentially it can increase cerebral edema, and therefore we use things that's more balanced like plasma light or Ringer's lactate. Và chúng ta nên check cái khí máu của bệnh nhân và cái điện giải của bệnh nhân 6 giờ một lần, và chúng ta nên sử dụng cái dung dịch tôi đã ghi ở đây vì đó lactate nên sử dụng ở những bệnh nhân này. Yeah, I must say some of these recommendations that we put out for our national guidelines are not based on cardiac arrest patients, but we learn all this from our neurointensivists who look after patients after stroke, after patients with traumatic brain injury. And we think that the same type of care we give to a neurosurgical patient should equally apply to a patient after cardiac arrest, because the brain injury are the same. Và đặc biệt ở những bệnh nhân mà sau nhồi máu não có đột quỵ và những bệnh nhân mà có chấn thương sọ não thì chúng ta nên kiểm soát cái điện giải đồ và cái dịch ở bệnh nhân này giống như những bệnh nhân có ngừng tuần hoàn. Okay. Yeah, so G will be in terms of early feeding to avoid infectious complications. Again, it's good ICU practice. And of course, beware of gastroparesis during hypothermia itself. So sometimes we add on a prokinetic agent like metoclopramide and also erythromycin, but just be very careful of QT interval prolongation when you're on erythromycin and hypothermia. Và đồng thời chúng ta cũng phải quan tâm đến cái việc mà sử dụng đường và cái tiêu hóa ở những bệnh nhân này, và chúng ta có thể cho ăn sớm ở bệnh nhân để giảm cái nguy cơ nhiễm trùng, và có thể là phải và đồng thời là cái kiểm soát cái ACG để tránh cái trường hợp mà QT kéo dài ở những bệnh nhân mà có hạ thân nhiệt. Yeah. Another part about glucose control that we want to have a good glucose control, avoid hypoglycemia and hyperglycemia, and also avoid a lot of variability in your glucose level because that has been shown to be related to poorer neurological outcomes. So aim about 6 to 10 millimoles per liter of glucose is important. Cái mục tiêu glucose của bệnh nhân này nên là từ 6 đến 10, bởi vì trong trường hợp mà quá thấp hoặc là bệnh cao, đường máu quá cao thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái chức năng đầu ra của chức năng thần kinh. Đồng thời là cái việc hạ thân nhiệt nó có thể phối hợp với cái việc tăng cái đường máu của bệnh nhân lên, và nó sẽ làm tăng cái tỷ lệ tử vong và cũng như là cái chức năng thần kinh cho những bệnh nhân có thể survive. Yeah. Okay, so HEP, hypothermia, can result in mild coagulopathy, but usually there's no clinically significant bleeding. So we don't need to be too afraid about hypothermia causing bleeding, really. I don't see bleeding at all, except, of course, if you have cut a patient, then, of course, it may bleed, but then it won't bleed by itself. And but because of this mild coagulopathy, for DVT prophylaxis in the ICU while on cooling, we prefer to use pneumatic cuff compressors rather than using enoxaparin. Cái việc hạ thân nhiệt có thể gây ra cái tình trạng bệnh lý về đông máu ở bệnh nhân, tuy nhiên thì không có cái bằng chứng chảy máu trên lâm sàng một cách có ý nghĩa, và chúng ta có thể sử dụng
pneumothoracic cuff Yes. thay vì là sử dụng cái enoxaparin cho những bệnh nhân đi thì bơm bóng ngắt quãng thì chúng ta có thể sử dụng cái bơm bóng ngắt quãng ở những bệnh nhân này. Thank you. Yeah, so will be immunoparesis can occur with hypothermia, but there's higher incidence of RSI, as I mentioned, respiratory infections. And there's no current recommendations for prophylactic antibiotics for all the patients after cardiac arrest. And I think it's important to check things like procalcitonin because patient will not mount a fever response, especially when they are on a targeted temperature management. Đồng thời là chúng ta cũng phải kiểm tra cái procalcitonin ở bệnh nhân này, bởi vì là những bệnh nhân hạ thân nhiệt thì nó có cái bằng chứng cao về việc cái viêm nhiễm đường hô hấp, và tuy nhiên thì không có các cái khuyến cáo cho việc sử dụng cái cái kháng sinh ở những bệnh nhân này. Okay, we have finally reached our TTM. After talking for the past 40 minutes, I'm so sorry for that. But I think it's important that I'm trying to highlight that care of a patient after cardiac arrest, temperature control is important. Don't forget about temperature control. But the other A, B, C, D, E, F, G, H are also equally important because it's all a bundle of care that's going to improve outcomes. There's no single magic bullet. Không chỉ là việc kiểm soát thân nhiệt quan trọng, mà các cái bước kiểm soát từ A đến Y thì đều có vai trò quan trọng như nhau. Okay, so number one, TTM includes two areas, TTM at hypothermia and TTM at normothermia. Both are TTMs. TTM thì có hai cái loại TTM ở đây là TTM ở những bệnh nhân có hạ thân nhiệt và bệnh nhân có thân nhiệt bình thường. So when people talk about TTM, the first question we ask, is there a scientific basis of why it may help the patient? I mean, there's a lot of data. It helps to reduce reperfusion injury. It helps to reduce production of free ion radicals. It helps to reduce your cell membrane leakage. It helps to reduce your CMRO2. There's a lot of evidence why bringing down the body temperature is useful based on evidence from basic science. Có rất nhiều các bằng chứng đã chỉ ra rằng là việc kiểm soát thân nhiệt ở bệnh nhân có ý nghĩa như các tiêu chí nêu ở đây, và do vậy mà cái việc kiểm soát thân nhiệt ở đây là có vai trò quan trọng như các cái bước mà chúng tôi đã nêu ở trên. Thank you. And I'm sure this paper will be quoted again by the later speakers. This is a paper in 2002 that brought TTM into what I call a clinical practice era. They shown that hypothermia compared to normothermia or no temperature control, hypothermia reduced mortality with better neurological outcomes. Và cái nghiên cứu này chỉ ra rằng cái việc hạ thân nhiệt nó sẽ giúp cải thiện cái chức năng thần kinh của bệnh nhân và cải thiện cái đầu ra chung điều trị bệnh nhân. After these two studies were published, you can see that there's an incremental usage of TTM in post-cardiac arrest patients, and the guideline recommendation earlier on in 2010 was aim for a temperature of about 32 to 34 degrees Celsius for 24 hours. Đây là guideline hướng dẫn cái việc kiểm soát thân nhiệt ở bệnh nhân sau ngừng tuần hoàn, và như tôi khoanh tròn đây thì cái kiểm soát thân nhiệt bề mặt nên là từ 32 đến 34 độ C ở trong vòng 24 giờ, và sau 24 giờ thì chúng ta có thể làm ấm cơ thể trở lại dần dần từ khoảng 0,25 độ C trên 1 giờ. Okay, so I think let's go through again. TTM got 4 phases: the first phase, second phase, third phase, and fourth phase. The first was rapid induction. Second phase is maintenance with minimal fluctuations. Third phase is slow controlled rewarming, and phase 4 is controlled normothermia. Cái kiểm soát thân nhiệt của bệnh nhân thì diễn ra trong 4 giai đoạn tôi chỉ ở đây. Đầu tiên là có thể giảm thân nhiệt nhanh chóng, sau đó là chúng ta duy trì cái độ thân nhiệt của bệnh nhân, và giai đoạn thứ 3 là giai đoạn làm ấm dần, ấm trở lại cơ thể, và giai đoạn cuối cùng là duy trì cái thân nhiệt ở mức bình thường của bệnh nhân. So allow me to go through some of the data for each stage. So for example, in terms of early induction, when to initiate TTM. So data has shown that there's a 20% increase in mortality for every hour delay in starting TTM. And of course, if you start TTM within 2 hours of hospital admission, it's associated with increased survival. Và câu hỏi đặt ra thì khi nào chúng ta nên bắt đầu làm TTM, thì các cái nghiên cứu chỉ ra rằng là TTM lúc làm tăng 20%. Nếu chúng ta không sử dụng TTM thì nó sẽ làm tăng 20% cái nguy cơ tử vong mỗi giờ nếu mà chúng ta delay cái biện pháp này.
Và đồng thời là TTM thì có thể giúp cho trong vòng 122 phút trong quá trình vừa mới nhập viện vào thì có thể làm tăng, làm cải thiện cái đầu ra của bệnh nhân. Yeah, and as a cardiologist, I would liken this to my door-to balloon for STEMI patient that the earlier you start intervention, you should expect to see a better benefit, and you delay your treatment for too long, then the benefit is going to be very modest. Và ta nên ghi nhớ rằng là càng delay thì cái giá trị của cái phương pháp này nó sẽ càng kém. Okay, so you can start in A&E with ice packs and everything. You can do that, but of course it's a bit messy, a lot of water, and then it's a risk when you need to defibrillate patient. So what we did in my hospital and some other hospital in Singapore is that we started to use this cooling vest that put on the patient's body, and it can reduce the temperature quite fast. We can see that when we apply this device in our emergency department, resulted in a drop of 1.3 degrees Celsius per hour as a median. And our data shown that by using this device very early, patient of course reach hypothermia temperature much earlier on. And we can see that the 6-month survival is about 36% by using this device. But what's more important is that amongst all the survivor, 85% is CPC1 and CPC2. So that's important because we not only want more survivor when you start cooling, but we want survivor with good neurological outcomes. Ở Singapore thì chúng tôi sử dụng các cái biện pháp là làm hạ thân nhiệt của bệnh nhân bằng sử dụng các cái túi làm mát, và cái biện pháp này đã được chỉ ra rằng là nó làm hạ thân nhiệt khá là nhanh chóng. Như số liệu ở đây, thân nhiệt đã giảm 1,3 độ C trong vòng 1 giờ, và kết quả cũng chỉ ra rằng là tỷ lệ 30 ngày survival và 180 ngày survival của những bệnh nhân này thì nó khá là được cải thiện. Đồng thời, Professor, can you repeat Yes. the last picture? Last picture is that amongst a survivor, 85% of them got CPC1 and CPC2, which is very important because we not only want survivor who are having good neurological recovery. Then that's very important. Và đồng thời là tuy nhiên thì chúng ta không chỉ quan tâm đến việc bệnh nhân có sống hay là không, mà chúng ta còn phải quan tâm đến việc là cái chức năng thần kinh của bệnh nhân này nó có được tốt hay là không, cũng quan trọng hơn. Okay, very good. So next is regards to how fast do you want to reach your target temperature. Again, we mentioned before that any treatment, the faster the better. So there are different devices available. You can divide into surface cooling and endovascular cooling. And of course, there are differences in terms of rapidity of induction, their control, their precision in control, and their ability to control rewarming. So it's important to consider all these factors when you try to consider temperature control devices. So for our patient that we discussed earlier on, the temperature dropped from 35.8 degrees Celsius to 33 within 45 minutes. And we consider that as actually quite a fast induction. Và câu hỏi đặt ra là chúng ta nên hạ thân nhiệt nhanh như thế nào, và các nghiên cứu chỉ ra rằng là những bệnh nhân chúng ta nên hạ thân nhiệt ở bệnh nhân từ 35,8 độ C xuống 33 độ C trong vòng 45 phút, và họ chỉ ra rằng là càng hạ thân nhiệt nhanh thì càng có ý nghĩa tốt cho bệnh nhân. Yeah. So the next question will be more controversial about what target temperature. So in 2013, for those who remember that the TTM1 trial was published, and it almost threw this TTM concept out of the window because of misunderstanding of what it represents. So first and foremost, TTM1 is comparing 33 TTM versus TTM 36. We show no difference in survival. But it's very important again to look at the study population. You can see that it got CPR started within 1 minute of cardiac arrest. 1 minute CPR started, and the cardiac arrest duration is only 25 minutes. Our patient cardiac arrest of 112 minutes. So definitely our patient has more brain injury compared to the patient in the study in TTM1. Và ở bệnh nhân của chúng tôi thì cái việc tổn thương não của bệnh nhân nó nghiêm trọng hơn so với những bệnh nhân trong nghiên cứu này. Thì bệnh nhân trong nghiên ngành thì đã được bởi vì là cái việc tái lập lại tuần hoàn của bệnh nhân của chúng tôi là 112 phút, trong khi đó những bệnh nhân trong nghiên cứu này thì ngay lập tức người ta đã được nhận cái hồi sức tim phổi rồi. So anyhow, because of this TTM1 study in 2013, the guidelines have changed to allow a greater range of target temperature from 32 to 36 degrees Celsius.
Mục tiêu kiểm soát thân nhiệt ở bệnh nhân này là khoảng từ 32 độ C đến 36 độ C. Okay, so this is a TTM2 trial published about 2 years back. It again generated a lot of questions. Again, it's shown that hypothermia and normothermia, there's no difference in mortality. This is a very well conducted study, really very well conducted study. But again, we must always look at whether it's applicable to our country and our region. So you can see again that in this study, the bystander CPR rate is 82%. So again, I mentioned in Singapore about 60%, so I'm not sure about other countries. And also that the median cardiac arrest time to RSC is 25 minutes. And that after you have cardiac arrest, you took about 2 hours to randomize patients. And after randomization of patients, those who are allocated to hypothermia group took another 7 hours to reach hypothermia treatment. Ở nghiên cứu chỉ ra rằng thì những bệnh nhân mà có thân nhiệt bình thường và những nhân hạ thân nhiệt thì cái survival của bệnh nhân thì thường mọi người có thể nhìn thấy ở cái sơ đồ đầu tiên ở bên góc bên phải thì cái tỷ lệ survival của bệnh nhân là như nhau. Tuy nhiên thì ở bệnh nhân ở Singapore của chúng tôi thì cái việc bệnh nhân được nhận cái hồi sức tim phổi để là 112 phút, trong khi đó ở những bệnh nhân trong nghiên cứu này thì là ở 82 phút. Và do vậy và can you repeat the last picture? Yeah. So I think that our interpretation is that the patients in TTM2 are less brain injured compared to what we see day to day because they got faster CPR started. The cardiac arrest duration is very, very short. And also, even those who are randomized to hypothermia arm, they took a long time to reach hypothermia, so the benefit will be much lesser. Vâng, và rõ ràng là khi mà bệnh nhân được nhận cái hồi sức tim phổi chậm hơn và đồng thời cái việc bắt đầu cho cái hạ thân nhiệt của bệnh nhân chậm hơn thì cái đầu ra của bệnh nhân chắc chắn là nó sẽ phải thấp hơn so với những bệnh nhân mà được hồi sức tim phổi đồng thời là cái tiến hành cái hạ thân nhiệt xấu. Okay, and this is important to note that a lot of people choose normothermia because they think that's easier to manage patient on normothermia. It's a very common thought process, but I think there's also a bit of a misconception. This study is done by Alfred Hospital in Melbourne. It's shown that when their ICU target temperature was 33 degrees Celsius on the gray line, they can maintain patient at hypothermia about 90% of the time. When they change their target temperature to normothermia, they only manage to maintain patient in normothermia at only about 40%. Because at normothermia, there's more shivering, there's more temperature generation, patients tend to have fever. So normothermia is not easier compared to hypothermia management. Nghiên cứu này chỉ ra rằng là ở những bệnh nhân mà chúng ta có thể duy trì được nhiệt độ bình thường là khó hơn so với việc kiểm soát thân nhiệt ở bệnh nhân có hạ thân nhiệt. Yeah. And furthermore, you can see that in a TTM2 trial, we spoke a few times about this evening. Even those patients randomized to normothermia arm, up to 46% of patients still require a device just to maintain normothermia. So normothermia is not just a walk in the park. Chỉ có 46% những bệnh nhân này là có thể nhận được cái ở những bệnh nhân mà cái thân nhiệt bình thường có thể nhận được cái cooler device, có nghĩa là cái thiết bị làm mát. Do vậy mà rõ ràng là những bệnh nhân có thân nhiệt bình thường. Professor, the last sentence. Yeah, so it's not so simple to maintain patient in normothermia. Ý của giáo sư muốn truyền đạt ở đây là nó không đơn giản để có thể kiểm soát được thân nhiệt ở bệnh nhân ở mức bình thường. Yeah, I can see that those patients who are randomized to normothermia arm, there are twice the incidence of fever in this group of patients. Và ở những bệnh nhân này thì chúng ta có thể thấy là có cỡ tới gần gấp 2 lần số bệnh nhân là có tình trạng sốt trong cái nghiên cứu này chỉ ra. Yeah, so I think this is very important. I think this debate on target temperature is a constant debate at any conferences. I think at the end of the day, the target temperature is based on the illness severity. So this data from Pittsburgh in US is shown that if patient is very, very well, then there may not be a benefit of hypothermia.
If they are very, very, very sick and going to just die, then again, they might not be benefit of hypothermia. But if they are moderately to severely sick, then yes, then these are the patient population who are most likely to benefit from aggressive temperature management. And this similar recommendation was replicated in Japan. They again shown that patients who are moderately to severely injured after cardiac arrest are the likely patient who will benefit from hypothermia. So consider temperature like a medication you give in the ICU. It's not one single dose for every patient in your ICU, but you give the treatment based on the patient's medical acuity. Nghiên cứu trong các nghiên cứu của chúng tôi ở Nhật Bản thì chỉ ra rằng là ở những bệnh nhân mà có tổn thương não thì cái việc mà cái trường hợp hạ thân nhiệt của bệnh nhân nó sẽ diễn ra nhiều hơn. Và Professor, the last the picture. Yeah, I think the picture, they all demonstrated the same concept that if you are very, very well after cardiac arrest, then you can aim for normothermia. If you are very, very sick, that you are very likely not going to survive, then again, you may not benefit from hypothermia. But if you are moderately to severely sick, then yes, then hypothermia may be beneficial in that sense. Nó cũng phụ thuộc vào cái tình trạng của bệnh nhân. Trong trường hợp mà bệnh nhân rất là ốm, có nghĩa là very very sick, thì cái việc hạ thân nhiệt của bệnh nhân nó chưa hẳn đã có ý nghĩa. Okay, so we are almost ending on this part of high quality TTM. The next part is duration to maintain at target temperature. So guidelines mention at least 24 hours. Does it mean that 24 hours you stop cooling and rewarm everyone? So I think that we need some data. So this is the TTM and 48 study that shown that when you maintain at 48 hours, there might be increased survival, although it did not reach statistical significance in this regard. But again, this study shown that the patients are not so sick because the bystander CPR rate was 84%, and the time of starting CPR is 1 minute, and the cardiac arrest duration is 20 minutes. But really, these not so sick patients already shown that if you do 48 hours of temperature control, there's a signal that you may reduce mortality. Và câu hỏi đặt ra là chúng ta nên duy trì cái hạ thân nhiệt ở trong bao lâu? Thì các nghiên cứu đã chỉ ra rằng là cái mục tiêu hạ thân nhiệt, cái kiểm soát thân nhiệt của bệnh nhân trong vòng 48 và so với 24 giờ và so sánh với cái kết quả đầu ra của bệnh nhân thì chúng ta nhìn thấy ở đây nó không, ở đây có thể chỉ ra là nó ở những bệnh nhân mà tuy nhiên thì ở trong cái nghiên cứu này thì số lượng các bệnh nhân mà được tiến hành CPR rất là cao, và đồng thời là cái thời gian tiến hành CPR bệnh nhân nó rất là ngắn. Do vậy mà cái sự khác biệt này nó không có ý nghĩa nhiều. Tuy nhiên thì ở những bệnh nhân mà có trường hợp mà tiến hành CPR bị kéo dài, sau khi ngừng tuần hoàn bị kéo dài thì càng cái việc duy trì hạ thân nhiệt trong vòng 48 giờ nó lại càng có ý nghĩa hơn đối với bệnh nhân. Okay. And so it's very important for us to have this individualized target. So for our patient, for example, the young lady, on day 1, the ultrasound altitude was 7 millimeters. On day 3, it was about 5 to 6. So we do it every day to ensure that before we rewarm a patient, the intracranial pressure is not still very high. If not, you are likely to cause more harm. So we actually maintain patient at 33 degrees Celsius for about 72 hours before we started to rewarm the patient. Ở bệnh nhân này thì chúng ta mục tiêu kiểm soát của chúng tôi đã là bệnh nhân đã được kiểm soát thân nhiệt mà 33 độ C trong vòng 72 giờ, và cái việc mà làm ấm cơ thể trở lại thì khi mà cái ICP của bệnh nhân nó thấp hơn, chúng tôi đã tiến hành làm ấm lại thân nhiệt. So it must be an individual decision. It's not at 24 hours. You must rewarm everyone in your ICU. You must look for contraindications. And lastly is how fast you want to rewarm and how to rewarm a patient. So data has shown that if you have a rebound hyperpyrexia, hyperthermia occurring, you have worsened outcomes and increased risk of mortality if you have fever after cardiac arrest. And therefore, it's very important for you to rewarm patient very slowly. So for example, using a precise control, you can see very nicely the temperature goes up to 37 degrees Celsius. Và câu hỏi đặt ra là chúng ta nên làm ấm cơ thể của bệnh nhân như thế nào, và
Professor, the last. Yeah, so basically, fever after rewarming increase bad outcomes and mortality. Và chúng ta nên tránh cái tình trạng sốt của bệnh nhân, bởi vì sốt thì nó sẽ làm tăng cái tỷ lệ tử vong của bệnh nhân này. Yeah, so something that's going to be very gentle and well-controlled machine is going to be very important. Do vậy mà cái monitor để kiểm soát thân nhiệt của bệnh nhân là vô cùng quan trọng để tránh cái tình trạng sốt của bệnh nhân. So our patient was rewarmed at 0.1 degrees Celsius per hour. We used 40 hours to rewarm this 28-year-old lady. 40 hours just to rewarm. Và bệnh nhân này đã được làm ấm thân nhiệt 0,1 độ C trên 1 giờ và từ 33 độ C lên 37 độ C trong vòng 40 giờ. Yeah. So in summary, a high quality TTM, it must initiate early. You must be fast in reaching your target temperature, no matter which temperature you use, 33, 34, 35, or 36. Must reach it early, and then it must be low enough if you are more injured in the brain, and it must be stable in maintenance with minimal fluctuations. It must be prolonged enough and until there's no contraindications of rewarming, and you must do it slowly. So early, fast, low, stable, long, and slow are the keywords of high quality TTM. Và nó tóm lại trong 4 cái giai đoạn làm kiểm soát thân nhiệt ở bệnh nhân này thì thứ nhất, chúng ta nên tiến hành hạ thân nhiệt, kiểm soát thân nhiệt của bệnh nhân càng sớm càng tốt. Thứ hai là chúng ta nên tiến hành đạt được cái mục tiêu thân nhiệt của bệnh nhân càng nhanh càng tốt, và chúng ta phải duy trì cái thân nhiệt đó thấp, tuy nhiên thấp phải phù hợp với tình trạng của bệnh nhân và phải duy trì cái mức thân nhiệt đó đủ dài. Nó còn phải phụ thuộc vào cái làm ấm thân nhiệt của bệnh nhân lên thì chúng ta nên duy trì ở gradually, có nghĩa là từ từ làm ấm thân nhiệt trở lên và kiểm soát cái mức thân nhiệt đó để tránh cái tình trạng sốt của bệnh nhân. Yeah. So this is our patient's chart again. Temperature 35.8 degrees Celsius. It dropped 15:45 minutes to 33 degrees Celsius. We maintained for about 3 days and rewarmed very gradually over 40 hours. So what happened in the patient? Patient actually woke up after we stopped the neuromuscular blocking agents and the sedative, and recognized family member CPC1 and went back home and go to back usual work. So this is one of such a story of a patient who have a cardiac arrest of 112 minutes. Và đây là cái sơ đồ kiểm soát thân nhiệt ở bệnh nhân chia sẻ trong cái cây lâm sàng vừa rồi. Ở bệnh nhân này thì chúng ta bắt đầu kiểm soát thân nhiệt ở mức 35,8 độ C, giảm xuống mức 33 độ C trong vòng 44 phút và kiểm soát cái mức độ làm lạnh là 37 độ C trong 1 giờ và duy trì cái nhiệt độ này trong vòng 72 giờ và bắt đầu làm ấm trở lại thân nhiệt của bệnh nhân 0,1 độ C trong vòng 40 giờ đồng hồ và duy trì ở cái mức thân nhiệt là ở mức standby mode. Và ở bệnh nhân này thì bệnh nhân đã tỉnh lại sau khi mà cái tác dụng của thuốc giãn cơ và thuốc an thần đã được đã kết thúc và đạt được cái thân nhiệt ở mức bình thường, và bệnh nhân đã nhận ra được người nhà và được chuyển viện với CPC1 và bệnh nhân có thể trở lại cái sinh hoạt cuộc sống hàng ngày. Just some advice about how I should look out for during rewarming. Number one is that there will be increased oxygen consumption, increased CO2 production. So you don't want the hypercapnia to go much higher. So you may not want to cut down minute volume during rewarming. And there's vasodilatation causing hypotension. So do not cut down your norepinephrine too aggressively. The heart rate can go higher, so it may cause tachycardia or occurring. Be very careful about that. Increased CMRO2 and there may be cerebral desaturation. The lower seizure threshold as shown earlier in my case study. So it's very important to monitor for seizures even during rewarming. And they may report hyperkalemia during rewarming. So it's very important that we monitor electrolytes hourly. And increased insulin sensitivity can cause hypoglycemia. So do not increase insulin aggressively during rewarming. And lastly, report hyperpyrexia, which can cause increased mortality. Ở đây thì chúng ta còn nên chú ý các cái vấn đề sau đây để trong cái giai đoạn mà làm ấm cơ thể bệnh nhân trở lại, bao gồm có việc tăng cái lượng oxy tiêu thụ của bệnh nhân, tăng cái sản xuất CO2 của bệnh nhân, cái co mạch nó có thể làm hạ huyết áp của bệnh nhân và do đó chúng ta không nên cắt cái vasopressor ở bệnh nhân này. Cái việc loạn nhịp có thể xảy ra ở những bệnh nhân thiếu máu cơ tim, do vậy mà chúng ta phải sử dụng phải theo dõi bệnh nhân bằng ECG của bệnh nhân và đồng thời chúng ta phải theo dõi cái oxy tưới máu não của bệnh nhân. Chúng ta cũng nên theo dõi cái
điện não của bệnh nhân này để xem có những cái cơn động kinh hay không, và đồng thời là phải kiểm soát cái mức độ kali ở bệnh nhân này. Chúng ta không nên chúng ta không nên sử dụng insulin quá là aggressive, có nghĩa là quá là nhanh ở những bệnh nhân này, nó có thể gây ra tình trạng là hạ đường máu ở bệnh nhân này, và nó đồng thời là có thể làm tăng thân nhiệt trở lại. Do vậy mà chúng ta phải kiểm soát cái thân nhiệt của bệnh nhân. Okay, just the last few slides. There's also data for using temperature control for non-shockable rhythm in the hyperurine trial, and that's really because that the brain doesn't care how the heart stops. So the brain enjoys the same, be it VT, VF, PEA, or asystole. So it doesn't mean that it's only for hypothermia for VF, VT. There's also data for INCA and also for non-shockable rhythms. Và cái việc kiểm soát thân nhiệt của bệnh nhân này chúng ta biết rằng là cái bộ não của chúng ta sẽ không quan tâm đến việc tim nó có hoạt động hay không. Okay, so just some data that I think is important for everyone to try to think through and maybe collect. So for example, if we are talking about number of survivors to A&E compared to total of OCA number, that may reflect the pre-hospital care by your paramedics. So if you are looking at survivor to ICU admission versus those who survive to A&E, may reflect the A&E care processes. Survivor to ICU discharge versus those who enter your ICU will take into consideration ICU care. And of course, those who went to general ward and survived to discharge will add on a general ward care process. So it's important to know what type of data to collect, because I know everyone is interested to know your own outcomes and how you can improve care processes. So we need to know what's the denominator you're looking at and what's the numerator in order to define what are the things that's relevant to you. Và chúng ta biết rằng đây là cái số liệu ở những bệnh nhân ngừng tuần hoàn ngoại viện ở Singapore, và mọi người biết rằng là chúng ta hầu như chỉ quan tâm đến việc đầu ra của những bệnh nhân này như thế nào, mà chúng ta không quan tâm đến các cái vai trò của những giai đoạn hay những cái thành tố để đảm bảo được cái đầu ra của bệnh nhân. Và việc quan tâm đến các cái giai đoạn các cái phối hợp cấp cứu cho những bệnh nhân ngừng tuần hoàn này, chúng ta cần nhiều sự quan tâm hơn, và nó nên là individuals, có nghĩa là cá nhân cho từng quốc gia, từng khu vực, ở từng bệnh viện nó sẽ như thế nào. Okay, so some data again about TTM. So you can see that our survivor to hospital discharge of those who come in alive is about 30%. And the years that when TTM usage dropped, there's also a drop in terms of survival. So it seems there's an association between use of TTM and survival. So something we need to consider. Và ở đây thì chúng ta trong cái video này chỉ ra rằng là chúng ta nên cân nhắc về cái việc phối hợp giữa TTM và cái survival ở những bệnh nhân. Ở đây thì chúng ta có thể thấy là ở những bệnh nhân sử dụng TTM thì cái tỷ lệ survival của bệnh nhân nó có tăng lên, và chúng ta nên cân nhắc, chúng ta phải suy nghĩ về thêm về cái vấn đề này. And this study that we did over 10 years of data shown that there are many interventions after cardiac arrest like TTM, ECMO, and PCI. We can see that for TTM alone, comparing patients who have got TTM versus no TTM, patients at TTM, the odds ratio of survival is twice patients with no TTM. So I think it's about 1.96. It's very important to consider TTM and improve survival. Ở trong cái biểu đồ này, cái bảng này có thể chỉ ra rằng ở những bệnh nhân mà không có kiểm soát thân nhiệt so với những bệnh nhân có kiểm soát thân nhiệt thì cái odds ratio, cái tỷ lệ sống sót ở bệnh nhân cao hơn gấp 1,96 lần, và có ý nghĩa thống kê, và chúng ta thực sự là phải cân nhắc về cái con số 1,96 này ở những bệnh nhân mà có sự kiểm soát thân nhiệt. Okay. And I think the last part is really on neuroprognostication that we can really spend a whole day talking about. But whole idea is that use multi-modal strategy. But one way of examining may not be sufficient. Clinical, SSEP, EEG, CT, MRI, biomarkers. But what's more important is remember that the clearance of your sedative medication is delayed because of hypothermia. So you should try to only do neuroprognostication up to 72 hours after rewarming has been completed. Những cái yếu tố như thế này thì nó có thể làm ảnh hưởng đến đánh giá cái chức năng thần kinh của bệnh nhân sau hạ thân nhiệt, và do đó mà cái việc dự đoán, có nghĩa là cái việc đánh giá cái chức năng thần kinh nên là làm chậm lại khoảng
hoặc delay khoảng 72 giờ sau khi làm ấm thân nhiệt hoàn toàn trở lại. Okay. And really, there's going to be a lot of patients after cardiac arrest that were extubated because of poor neurological recovery. So actually, we are all care in this room about the brain outcomes very much. So it is very important for us to monitor neurology. But when I try to bring all this device, they're asking why is a cardiologist interested in the brain? But really, after cardiac arrest, we care consciously or subconsciously about the brain recovery in deciding whether to put a tube. Up to about 25% of patients die after survival to ICU because we pull the ETT. I've been shown that actually if you pull the ETT much earlier on, within 72 hours, one quarter of the death might have been preventable because you prognosticate too early and pull the tube too early. So the key is delay neuroprognostication, give a chance to the patient. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng có tới 25% những bệnh nhân mà chúng ta đã đánh giá cái chức năng thần kinh của bệnh nhân quá là sớm, đến là dự đoán cái kết quả đầu ra kém ở bệnh nhân này, và rõ ràng là chúng ta có thể được cải thiện được cái con số 25% này thông qua cái việc là chúng ta có thể delay, tức làm chậm lại cái việc đánh giá thần kinh này sau 72 giờ sau khi mà bệnh nhân đã được làm ấm thân nhiệt hoàn toàn. Okay, just one slide on neuro monitoring because I know that many of the people in the room may look after neurological monitoring. So the brain, we care about cerebral O2. That depends on balance of cerebral DO2 and CMRO2. And we know that that depends on your cerebral blood flow and also your arterial oxygen concentration. Cerebral blood flow depends on the mean arterial pressure, intracranial pressure, and cerebral vascular resistance. And of course, we can measure PbTO2 in a neurosurgical ICU. We can do a cerebral microdialysis to monitor your pyruvate lactate ratio. We can also do SJVO2. But issues are that, or ICP monitoring, but these are all invasive techniques. So what we can do in the ICU for a cardiac arrest patient, we can use cerebral oximetry to replace your PbTO2. We can use optic shift diameter to replace our ICP probe. We can use transcranial Doppler to check cerebral blood flow. And these are all non-invasive techniques that you can consider you use in your ICU. I think it's a bit complicated to translate, it's okay. But I think it's a picture to show that there are many non-invasive technologies that can replace what we use commonly. Okay, and EEG is also very important because it may be risk CMRO2. So this is the data we have in my ICU over the past about 7 years. So I think over the years, there's a improved in survival rate of patients who came to ICU and survived. And the neurological outcomes are also getting better among the survivors, and that's very important. I think that's related to using just cold saline, using some more rudimentary cooling devices, to having a protocol, then eventually having a more sophisticated temperature control device. So I think it's all very important to think through in terms of how we can make a difference to outcomes. Okay? I think this one don't need to translate, this one everyone knows. And just in summary, there's a lot of guidelines, so please read through if you're interested about how we manage patient A to I. I just want to summarize everything in the last one slide. OCA incidence getting higher. We need a comprehensive bundle of care in order to change outcomes. And the importance of high quality TM cannot be ignored. And also, there's no one-size-fits-all care process. We need to be individualized in our management plan. You want to summarize these four things? Vâng, đây là tổng kết lại cái bài nói của tôi. Chúng ta có thể thấy rằng cái tỷ lệ ngừng tuần hoàn ngoại viện nó đã tăng, và điều này đòi hỏi chúng ta cần phải có một cái hệ thống cấp cứu trước viện và ngoại viện thật là liên kết chặt chẽ với nhau. Đồng thời là tôi muốn nhấn mạnh về cái vai trò của cái kiểm soát thân nhiệt chất lượng cao ở những bệnh nhân, và đồng thời là chúng ta phải cá thể hóa bệnh nhân điều trị, không phải là chỉ đơn thuần dựa vào guideline, mà chúng ta cần phải cá thể hóa những bệnh nhân để đưa ra cái phương pháp điều trị tốt cho bệnh nhân. My last words is that if a cardiac arrest patient is fortunate enough to survive to your ICU, we must do everything we can to give a best chance for the patient to survive with a good neurological outcome and go home. And I think we all should do that for all our patients. And thank you very much again for the opportunity and for translating for me. And very happy to be here today. We've met our Vietnamese colleagues and happy to take any questions later on. Thank you again, everyone. Thank you.